Trong chuyến đi thì bốn người đều là vlogger các bạn. Rồi, tuyệt vời. Chị có nắm cây leo lên chứ thực sự là đó, giống như cái dốc vực tôi đứng này, dưới kia là suối, trên này là cây. Tầm 2 cây số đường rừng nữa là chúng tôi đến được cái điểm đống láng. Lần đầu tiên tôi gặp con blue whale bự như thế này. Lần trước con kia là nhỏ hơn. Cá, câu cá, ok. Đi cái này là bạn có thể thấy bây giờ dàn bếp rất là bận rộn khi mà trên nhặt sấy là có thịt này, rồi có cá. Trước thì đi trong cái câu trước thì món cơm lam chấm món cá kho riềng, còn có gà dại các bạn. Rồi cái gì cũng mang với đầy đủ là đi giờ không. Anh thân mến, sáng nay thì Đà Lạt trời mát mẻ và anh em chúng tôi đang đi mua thêm dây cước để chuẩn bị cho chuyến đi này, một chuyến đi câu. Dạ. Xin chào anh em, và bây giờ mình sẽ đập hộp chiếc máy câu đầu đời của mình. Cái này do Mr. Bồm Trôn mua hộ. Đen chiếc máy câu lần đầu trong đời. Teo đây, Mr. Bồm Trôn. Sau một hành trình dài thì anh em đã đến điểm để xe rồi các bạn ạ. Bây giờ chỉ có việc lao xuống dốc dưới kia nữa thôi. Vitamin Fishing. Anh Mr. John Bồm. Bồm John. Rồi bây giờ phân đồ chứ. Vui. Cái canh rượu này các bạn. Bạn có thấy cái canh rượu không? Nó lên bọt. Ở đây là không cần khóa cổ xe nha các bạn. Khóa cổ xe á, đừng có tốn sức làm gì. Không ai lấy đâu. Bạn đi cái xe 100 triệu vô đây không ai thèm lấy đâu. Mình quên mẹ cả áo ngoài. Nhưng mà sẽ mất canh rượu nếu để canh rượu ở đây. Đúng. Sợ là sợ mất canh rượu thôi. Nên là chúng ta sẽ giữ canh rượu rồi thôi. Đi cả tuần ở trong rừng mà tự nhiên thiếu rượu. Đi xếp lại quên mẹ cái áo cái anh mặc lúc đầu á. À em ném cởi ra hả? Chị ra lấy đi. Chị quên sáng giờ luôn. Má ơi. Chuẩn bị đồ mà quên sáng giờ luôn mà. Không cần đâu. Giờ chúng tôi sẽ vào rừng. Các bạn, đây là một chuyến đi câu mà anh em tinh thần rất là thoải mái khi mà cái mùa dịch đang ở quanh đây. Thì chúng tôi vô rừng coi như một cái kỳ tận hưởng. Các bạn có thể thấy khu rừng này. Lúc nãy anh em uống một tí rượu nên là giờ người hơi mệt. Đi hơi chậm một tí. Khỏe hơn chứ anh. À khỏe hơn à, uống rượu khỏe hơn à. Ok. Các bạn thân mến, chúng tôi đã trở lại với cây sung thần thánh trong chuyến đi trước đây. Và Trân đang kéo một em cá rất nặng. Mực nước đen quá, chưa thấy hình hài đó. Rồi, lên rồi. Nhỏ nhỏ, không có lớn. Tầm 3 cân thôi.
Wow. Đấy, cháy gần vác. Thế mà nó khỏe ghê nhỉ. Con này béo. Con này Blue Marcia. Khỏe thật. Vào đây, đi vào đây. Quá khỏe. Hay là tại cho nó ú hay nó có mang trứng. Có trứng thì sao? Rồi, tuyệt vời. Mà dính tí mét. May không mất. Con này béo hơn con hôm qua. Con cái đó. chắc khoảng cũng cỡ 3 kg mấy đấy. Vậy là con thứ 3 của Tranh trong chuyến đi này rồi. Chạy đi đâu? Phiền quá. Các bạn thân mến, trong chuyến đi hôm nay thì 4 anh em thì đều 4 là vlogger. Và anh em đều có những cái thước phim tường thuật. Các bạn có thể theo dõi trên trang cá nhân của mỗi người. Buổi trưa hôm nay thì chúng tôi có uống tí rượu nên hơi mệt. Và đặc biệt là đường đang mùa này là mùa mưa nên đi rất là dễ trơn trật, rất là dễ té nếu không cẩn thận, té như chơi. Như cái đoạn này tôi thấy bất an rồi này. Các bạn thấy không? Dấu chân trật thôi. Đặc biệt là mùa này thì rất là nhiều vách. Mà những con đường Trường Sơn thì rồi phía trước một người anh em đã té rồi, rất dễ trơn trật các bạn. Rồi xong. Ok. Té à? Không, em chạy xuống luôn. Chạy xuống luôn à? Anh mà đi chậm xuống là trơn á. Vậy là phải chạy hay đi nhanh? Anh đi nhanh một xíu nhưng mà anh làm chủ được. Đi nhanh một xíu. Ở đây có một cái cây sung các bạn. Thôi bây giờ mình phải tắt máy, mình cầm bỏ vô túi và đi bộ xuống. Chứ nó rớt cái máy ngâm dưới bùn thì coi như toan. Cái Blackberry K1 này không có chống nước các bạn. Sau khi qua cảnh Sinh Lầy thì chúng tôi bắt đầu đi vô con đường dưới rậm cây. Những con đường như thế này các bạn ạ, rất là nhiều vách. Mà những người đi chuyên đi rừng họ có một câu như thế này: ruồi vàng, mũi bạc, vách kim cương. Thì ở đây hội tụ đủ những cái món ngon vật lạ như vậy nên rất là ngại. Bây giờ chúng tôi vẫn đi dưới những tán rừng. Những ngày qua ở đây mưa rất là lớn nên là con đường này ẩm ướt và trơn trật. Các bạn có thể thấy cái nhóm đầu tiên đã đi trước rồi. Lúc nãy mình chuẩn bị đồ hơi bị chậm nên là anh em đã bỏ cách rất là xa. Đường đi toàn bụi rậm, mà bụi rậm thì lúc nào cũng có vách lá trên cây á, nó sẽ bám theo mình những lúc có cơ hội. Lúc này thì chúng ta đã đến được một cái vực bên bờ suối rồi. Ôi sao. Bên này là bờ suối các bạn ạ. Chúng ta hãy tiếp tục hành trình nhé. Đây, cứ chui rút những bụi như thế này. Hiện nay là mùa này đang là mùa nước lớn, mùa mưa ở Tây Nguyên nên là suối mực nước rất là cao. So với những thước phim trước của mình trong những chuyến đi trước thì chuyến đi này là mực nước rất là khá lội suối rồi, nên anh em mới chui rút trong bụi rậm như thế này. Chứ còn mà nếu mà nước nhỏ thì đã đi ven bờ khe và lội nước. Các bạn có thể thấy mực nước dưới kia. Trong chuyến đi thì 4 người đều là vlogger các bạn ạ. Nên mong các bạn là đều sẽ xem, ủng hộ và like chúng tôi.
Rồi, thước phim đẹp cho em. Quá đẹp anh ơi. Bình thường là chỗ kia mình phải lội qua rồi. Không biết bây giờ mình sẽ leo lên núi Bao Cao nè. Nước rất là lớn các bạn ạ. Nước suối mà giờ hiện tại như nước sông, cực kỳ lớn. Và khu vực này là khu vực giáp ranh giữa Lâm Đồng và Đắk Lắk. Mình là người chốt đòn, cũng là một người nhìn mông. Trên kia anh em đang leo dốc rất là cao các bạn ạ. Dưới này suối sâu chảy xiết, không thể nào lội qua được. Đây các bạn thể xem á. Bây giờ anh em chuẩn bị leo lên dốc. Những thước phim này chúng tôi không dám đánh đổi. Những thiết bị quay chúng tôi đều cho vô túi cả. Chỉ có dám góc nhìn đứng như thế này thôi các bạn ạ. Và không khí bây giờ rất là nóng. Very hot. Lên đi. Đó các bạn thấy đường đi không? Chỉ có nắm cây leo lên chứ thực sự là đó, giống như cái dốc vực tôi đứng này. Dưới kia là suối, trên này là cây. Dốc quá anh ơi. Lên đi. Mình không biết mình có leo nổi qua con dốc này không. Các bạn hãy chờ những thước phim tiếp theo nhé. Đuối quá, mệt, đổ mồ hôi. Các bạn thân mến, hiện nay chúng tôi đang đến với đoạn sông mà đây là cái điểm ăn trưa của chúng tôi trong những thước phim trước. Thì ở thước phim này các bạn có thể thấy là những điểm ăn trưa chúng tôi, những điểm nhóm lửa đã bị ngập trong nước. Các anh em đang ngồi nghỉ ngơi một tí. Và cái hành trình của chúng tôi vẫn còn rất xa các bạn ạ. Đây là rừng của ông nội mình trồng, nên là mình cứ vô đây thoải mái thôi. Các bạn cứ vui đi. Rất là cảm ơn các bạn đã theo dõi Phượt TV trong thời gian vừa qua. Rất mong các bạn tiếp tục ủng hộ chúng tôi trong những thước phim khác. Xin chào và chúng ta sẽ tiếp tục lên đường. Cho nên bùm vô nó cũng giống như anh thôi. Ở đây là tán cây thôi. Bây giờ trời bắt đầu đổ mưa các bạn ạ. Và anh em cũng rất là muốn xuất phát nhưng mà trời mưa quá sẽ rất là khó. Đoạn đường chúng tôi bây giờ là rút rừng. Để anh quay cái lúc giáp cho mấy câu. Em Phen đang test máy. Trăng thì đang vlogger đang chuẩn bị đồ. Các bạn hãy xem Vitamin Fishing nhé. Bây giờ chúng tôi đã đến cái vũng câu. Còn một tí nữa lên tới láng rồi. Anh em đang ngồi đang chuẩn bị cần và mồi câu. Ném thử mấy chỗ này thử là có cá lớn hay không. Ngày hôm nay thì anh em xuất phát rất là muộn. Cũng ăn trưa với các anh em kiểm lâm rồi bây giờ mới vô đến đây. Anh em chúng tôi cũng thả lỏng thôi. Đi là vui là chính. Các bạn có thể thấy đó. Chỗ này có một cái điểm cắm láng của người đồng bào trước đây mà chúng tôi cũng từng đi gặp. Chỗ này thì họ đi thuyền độc mộc và rà cá các bạn, dùng bộ kích điện. Thực sự là chúng tôi không có ủng hộ những bộ môn kích điện và phá hoại môi trường như vậy. Nhưng mà vì cái đời sống mình cũng phải thông cảm cho họ. Người có điều kiện thì lúc nào cũng có thể nói được những điều tốt. Nhưng mà người không có điều kiện á, cuộc sống của họ phải dựa vào mưu sinh. Cuộc sống mưu sinh của họ chỉ dựa vào những con sông, con suối như thế này thì mình không có thể nào mà nói họ được. Đó là điều rất là buồn. Câu chuyện về cần câu và con cá nó sẽ là câu chuyện rất là dài mà chúng tôi trên đường đi có thể gọi đi phượt đi chơi đi gặp rất là nhiều. Cũng mong các bạn sẽ đồng cảm cùng chúng tôi. Bên đường đi câu cá thì có rất nhiều hoa dại rất là đẹp hai bên đường. Và giờ này thì trời đã làm rất là nhiều mây. Chắc chắn trời sẽ gây mưa lớn chiều hôm nay, giống như những hôm chúng ta đi câu ở trong rừng già. Nhưng cảm giác ở trong rừng thì rất là tuyệt vời các bạn ạ. Bây giờ hai anh em đang câu cá ở một cái vũng lớn. Cái vũng này thì chúng tôi đã từng câu ở đây rồi.
và mực nước thì lớn hơn lần trước. Hy vọng là chiều nay chúng tôi có thể cải thiện bữa ăn bằng những con cá tươi ngon của rừng. Các bạn có thể thấy mùa mưa nên là cây cối xanh nhưng mà chính những vấn đề này nó lại làm cho chúng tôi lại đi khó khăn hơn. Cây cối xanh mọc tùm, khiến cho những con đường nếu mà mùa hè thì không có nhiều cây thì đi vượt rất là nhanh. Mùa này thì đi là vách này, nhiều thứ khác nữa, phải lội khó khăn. Anh em đang cố gắng đi nhanh hơn, tại vì những cơn mưa rừng đến bất chợt. Em đang tạm dừng nghỉ ngơi ở đây một tí. Còn một đoạn ngắn nữa thôi, tầm 2 cây số đường rừng nữa là chúng tôi đến được cái điểm đóng láng ngày hôm nay. Và dưới kia Phen đang thả những quả mồi câu. Các bạn thân mến, đây là những góc hình mà blogger Terry đang thành sự. Anh ấy đi trước tôi và anh ấy cầm cái dao, tôi rất là sợ nên tôi không dám đi trước anh ấy. Phát đi em ơi. Khoảng 40 phút nữa chúng tôi sẽ đến được cái điểm cắm láng ngày hôm nay. Đó là cái điểm mà hôm trước những thước phim chúng tôi đã từng quay cho các bạn xem. Anh em chạy đến đây để coi câu cá thôi. Còn cái đường là vẫn tiếp tục bên này, rất là rậm. Nghĩa là sau 2 dãy núi này nữa chúng ta sẽ tới được cái điểm câu ngày hôm nay, điểm đóng láng. Các bạn thân mến, ở trong rừng có những gốc cây sung rất là lớn, và bên cạnh những gốc cây này thì là những cái vực sâu. Đây cũng là những nơi mà có những con cá lớn. Anh em đang cố gắng thả cần ở những khu vực này. Đây là con đường mà chúng tôi sắp đi qua. Mùa này thì cây cối mọc tùm. Anh em thì cũng vẫn đang câu cá dưới kia, cố gắng quanh cần để tìm những con mồi. Tối nay cá tí nhắm rượu. Kia, bạn Tranh đang bắt được con cá trắng sao đó, chắc là 2 ngón tay. Bự các bạn ạ. Bự. 2 ngón tay. Thấy rồi. Wow. Thấy cá. Thấy rồi các bạn ạ. Tuyệt vời. Trước mặt chúng ta là con cá gì đây? Bao nhiêu ký? Và chúng ta hãy cùng đón xem những phim này ở tại Vitamin Fish nhé. Anh em đã chờ đợi rất là lâu. Cái cần kêu rất là rét. Và chúng ta đang chờ đợi xem con cá này bao nhiêu cân nhé. Cần rất là cong. Wow, tuyệt vời. Chiều nay chúng ta sẽ có một cái con cá rất là lớn để ăn mù tạt rồi các bạn ạ. Tuyệt vời. Việc còn lại là ở tài năng của Mr. Bonchom. Xem chiều nay chúng ta có duyên để ăn con cá này hay không. Một con cá rất lớn, to lắm. Các bạn có thể thấy ở dưới kia cameraman đang lội đục ngầu dưới mặt nước để quay những cảnh này. Tuyệt vời các bạn ạ. Wow, con cá này phải là 7 kg các bạn ạ. Blue Asia. Tí nữa chúng ta sẽ về láng để chúng ta coi thử con này là bao nhiêu cân nhé. Wow, các bạn thấy cái cú dậy nước của nó. Tuyệt vời. Một con Blue Asia. Và cần thủ Mr. Bonchom đang là người giữ vị trí câu con cá này. Con cá này rất lớn các bạn ạ. Tại vì cái đường này nó đang rất là lún nên tôi không thể xuống được. Các bạn có thể thấy ở dưới mặt nước kia nó quậy nước rất là to. Thật là tuyệt vời. Đây là một chuyến đi tuyệt vời của chúng tôi. Ngay trong ngày đầu tiên chúng tôi đã gặp được. Wow, nó dài khoảng 50 cm các bạn ạ. Một con cá lớn, thật là tuyệt vời. Và một con Blue Asia. Tuyệt vời khi mà ngày đầu tiên chúng tôi đã được ăn mù tạt rồi các bạn ạ.
Cố lên, cố lên. Mời các bạn xem clip này tại Vitamin Fishing. Wow, tuyệt vời, tuyệt vời. Bình tĩnh, bình tĩnh, bình tĩnh, bình tĩnh, bình tĩnh. Tất cả đang trông chờ vào tài năng của Mr. Bonchom. Không biết anh ấy có thể nương con cá này lên bờ hay không. Tôi đang rất hy vọng, cần đã rất là cong các bạn ạ. Ok. Nó lớn hơn cái vợt các bạn ạ. Và chúng tôi phải dùng tới cái kẹp, chứ cái vợt là không thể nào có thể vợt được con cá này. Thật là tuyệt vời. Trong mà ngày buổi chiều đầu tiên, chúng tôi đã câu được con Blue Basia. Yeah! Yeah! Các bạn ạ. Thật là tuyệt vời. Thật là tuyệt vời các bạn ạ. Một con Blue Basia. Lần đầu tiên tôi gặp con Blue Basia bự như thế này. Lần trước con kia là nhỏ hơn này, con này nhiều. Tuyệt vời quá Mr. Bonchom ạ. Và mời các bạn xem những cái phim này tại Vitamin Fishing nhé. Wow, thật là tuyệt vời. Mình cùng đo xem con này dài bao nhiêu nào. Wow. Một tí xíu nữa thôi. Một tí xíu nữa chúng ta sẽ về láng và tôi sẽ lấy cái cân ra. Chắc chắn con này vượt qua tầm 5 kg các bạn. Con này tôi dự đoán là tầm 9 kg. Rất là to. Wow. Đây là cái gang tay của tôi này. Một người cao 1m77. 1 gang, 2 gang, gần 3 gang các bạn ạ. Con này mà gần 3 gang tay. Dưới khoảng 3 kg dưới này không làm người. Vậy hả? Không không, con này không thể là 3,5 kg được. Con này cũng phải là 6 kg, 7 kg. Mr. Bonchom có ý kiến gì không? Đối với tôi đã từng bắt những con cá này nó có thể là ít nhất là phải 4-5 kg đổ lên. Bây giờ lấy cân luôn không? Chúng ta sẽ thử cân xem. Cứ thử cân xem. Bạn thân mến, và chúng tôi đang chụp ảnh con cá. Wow, tuyệt vời, tuyệt vời. Và đây là Mr. Bonchom đã vượt qua con cá này. 500 anh em đang selfie tự sướng. Con cá lớn lắm các bạn à. Thật là tuyệt vời, tuyệt vời. Không biết cảm xúc nào mà diễn tả được con lúc này. Đây là cái mồi câu này. Quay cái mồi câu này, quay cái mồi câu này. Đây. Thôi chứ trên bờ. Cầm cái kẹp này. Đấy. Các bạn thấy cái mồi câu bé tẹo thôi. Móc một tí xíu vô cái mồi đó thôi. Một tí xíu thôi mà đã nhấc bổng được em cá này. Tôi dự đoán con cá này phải là 4-5 kg các bạn. 7 kg chứ không phải 4-5 kg được. 7 kg, 7-8 kg. Chiều nay thì cái đoạn này là mình nấu cháo này. Cái đoạn này mình phi lê rồi mình vậy thôi, tí rượu thôi mà. Người anh em Terry của chúng tôi đang rất là háo hức, vui sướng. Ông nội. Các bạn thân mến, anh em chúng tôi đã quay lại một cái điểm láng gần đây thôi. Chứ bây giờ mà đi xa nữa thì cũng không thể đến được cái điểm ngày đầu tiên. Và chúng ta sẽ cùng chúc mừng Fishing Master Mr. Bonchom, chủ Vitamin Fishing. Anh ấy đã câu em cá mà có thể là nó là sẽ làm cho anh em lười biếng những ngày tiếp theo, vì có thể đây là một cái mồi nhậu nhiều ngày. Mong là đêm nay chúng tôi sẽ xử hết con này. Và bây giờ mọi người sẽ đóng láng ở đây này. Đó. Triển khai đi ha. Các bạn có thể thấy cái chai nước đó. Cái chai nước này không có xi nhơ gì với cái con cá này hết. Này, làm. Các bạn thân mến, Mr. Bonchom đang tạo bùi nhùi để chúng ta cùng nhau nhóm lửa ở trong rừng trời mưa. Các cái bật quẹt lửa chúng tôi hôm nay đã đều bị thấm nước và không thể quẹt được, nên phải dùng đến than mồi lửa. Xong chưa? Lửa ấy, mua ở mấy cửa hàng sinh tồn ấy, outdoor các thứ nó bán rất là nhiều. Hôm nay anh em sẽ thử xem công dụng nào sau một ngày nổi mưa thì thật sự là nó có như ở trên tivi là nó sẽ đánh lửa lên lửa hay không ấy. Thì cái việc đầu tiên là mình cứ phải làm cái bùi nhùi, chọn bùi nhùi khô đấy, bào gỗ thật mịn rồi. Sau đó mình sẽ đánh lửa. Sau đó mình sẽ lấy bật lửa.
lên lửa lên lửa lên lửa. Đấy. Xin chào các bạn đang đến với Phượt TV và hôm nay chúng tôi đang ở trong rừng. Anh em hôm nay vừa câu một con cá rất là lớn và chúng tôi đang inbox chiếc cân 5 kg dành cho các bạn nội trợ đi chợ của cân Nhân Hòa. Thì với chiếc cân ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ đi cân cá trong rừng. Chiếc cân này nó có cái móc luôn phía sau lưng. Đây là cái móc phía trên. Đấy, có cái lượng trừ hao này, cái lượng lai dung này, và ở phía sau lưng nó thì có cả cái móc để mình có thể móc con cá lên. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xuống dưới nước móc con cá lên thử con cá của Mr. Bờm John câu được bao nhiêu ký nhé. Chúng tôi rất là háo hức các bạn ạ. Anh ấy là một trong những master fishing và trong chuyến đi ngày hôm nay thì anh ấy đã tạo cho chúng tôi những bất ngờ. Chúng tôi đang kỳ vọng là ngày mai sẽ có cá, nhưng mà hôm nay đã có rồi. Đúng rồi. Các bạn thân mến, Trang đang tỉa dăm cây làm một cái thớt để chúng ta chuẩn bị chế biến mồi tối nay. Có thể nói là đi với Mr. Bờm John thì cuộc sống ấm no, gia đình hạnh phúc, xã hội phồn vinh. Trong kia là bếp lửa, lửa vẫn cháy và nồi cơm đã được bắt lên. Các bạn có thấy cái thớt không ạ? Rất là bén. Thân mến, và đây là những hình ảnh mà chúng ta không thể thấy trong Vitamin Fishing các bạn ạ. Đó là cameraman mà Kim luôn phần bôi sốt phèo cho anh Mr. Bờm John. Và bây giờ là đến tiết mục làm cá này. Có thể nói là Mr. Bờm John là rất là đa năng. Anh ấy làm cá, câu cá rất là ok. Đi với nãy là yên tâm ấm no thôi, gia đình hạnh phúc. Và bây giờ là buổi tối thứ hai ở trong rừng. Thì anh em một ngày rất là ổn định khi mà câu được thêm mấy em cá nữa. Và anh em đang chuẩn bị bữa tối. Các bạn cũng phải cười vào mặt người ta chứ. Trang đang đổ dầu và phi đường để tạo màu cũng như là tạo vị ngon cho món cá kho riềng. Lấy được đường mới anh em. Có một cái bếp thôi mà rất là nhiều đầu bếp các bạn ạ. Everywhere. Múc cho anh cái tô nước lên, cao nước lên. Củi còn ướt lên nó rất là khó cháy các bạn. Nó cứ ngung ngúng như thế này, khói thì nhiều. Mà lửa thì không bừng lên được. Nồi cơm vẫn chưa chín. Các bạn có thể thấy bây giờ dàn bếp rất là bận rộn khi mà trên dàn sấy là có thịt này và có cá. Có thể đây là một chuyến đi rất là no ấm của anh em chúng tôi. Ở dưới thì đầu cá đang nấu canh, phen đang vớt bọt. Anh em cũng cà tuyến và Tranh cũng vừa chế biến sơ chế các nguyên liệu xong thì bây giờ anh em xuống tắm ổn dưới bờ suối các bạn nghe không ạ? Rồi heo. Tôi ôm mình chạy tới đấy, anh rồi. Ây da, món cá kho gừng. Trên bếp bây giờ là
nồi cá kho riềng với thịt mỡ. Cùng bên đó là 4 cây cơm lam. Lần trước thì mình có đi trong chuyến đi câu trước thì được ăn món cơm lam chấm nước kho cá này rất là ngon các bạn. Qua bàn tay đường của Mr. Bom John. Món cá kho riềng còn có cà dại các bạn. Đây là món cà rừng. Rất ngon. Bây giờ Mr. Bom John đang làm nước chấm các bạn. Đầu tiên là ít hành, sau đó ớt đây chúng tôi sẽ giã lại. Hôm nay có món ăn bù tạt, món cá thôi, cá suối giản dị. Bây giờ là khoảng 8 giờ kém. Hôm nay trời mưa gió, có được cái lượng mồi như thế này là rất là mừng. Cũng không dám mong ước gì thêm, cứ mỗi ngày cứ 2 con đều cũng được, 1 con thì cũng ok thôi. Bạn Phen đang cầm tay hơ miếng thịt. Lần sau đi rừng mình sẽ mang theo cái máy nướng thịt vô đây, đặt vô đây nướng. Ngắm 10 đôi nhá. Bây giờ Ca Tuyến và Mr. Bùn Trôm đang vuốt đũa. Đi chơi mà cái gì cũng mang trừ mấy đôi đũa ra. Ly, bây giờ không có ly uống rượu các bạn ạ. Các bạn thấy cái can này không? Giờ cứ mỗi người cầm cái can mà tu thôi chứ còn ly đâu mà uống. Tối rồi nó đâu. Chúng tôi sẽ chặt ống tre làm ống hút. Tối rồi nó đâu chịu đi chặt tre đâu. Kiểu này phải chặt ống tre làm ống hút thôi. Không biết hút có nổi không. Bên này thì đang phen đang nướng thịt. Tôi tưởng đâu hút Ngon. phồng mồm chỉ có trong truyền thuyết thôi. Vậy là bữa tối đã sẵn sàng rồi các bạn. Đây có ít muối ớt chanh với mù tạt này, wasabi này, để ăn với cá, ruột cá kho. Còn cái đầu thì bọn em nấu canh chua đây, cái lá chua đến hái trên cái đường đi vào đây. Nhìn này, chuẩn bị nha, 1, 2, 3. Đây là rượu các bạn, rượu ngoại, màu rất là đẹp. Nói vậy cho nó sang thôi chứ thực ra đây là rượu ngoại. Bà ngoại xách tay từ ngoài vào, ngoài quê vào. Rồi, hôm nay nói chung là vậy là vui rồi, ổn rồi. Thì kính lại Đắc Thọ đi. Vâng, mọi người enjoy cùng... Mời các bạn ăn tối. Cơm lam, thịt măng, canh chua. Tất cả đây sẵn sàng cho một đêm đạm bạc trong rừng và không thể thiếu rượu. Terry xoa bằng với ly rượu Terry. Đây là ly rượu. Rồi mình làm trước nha. Cái rượu ai đổ lộn nước rồi. Xin chào các bạn đang đến với Phượt TV. Và đây là ngày thứ 2 trong chuyến hành trình đi câu cá của anh em chúng tôi tại dòng sông giáp ranh giữa Lâm Đồng và Đắk Lắk. Bây giờ khoảng 6 giờ sáng. Dậy uống cà phê này. Trang ơi. Ở trên dàn hông bếp thì chúng tôi nhận thấy là cái cá thịt đã chuyển màu, cũng hông nhẹ nhàng thôi nên là chắc là cũng chưa có khô lắm. Hiu không thêm đồ. Hôm nay thì mình sẽ di chuyển thêm về học câu nên là phải không khô cái nón này để mà có cái thổi. Các bạn thân mến, Mr. Bom John đang đập hộp chiếc cần mới của mình. Anh ấy đưa mình vào đời câu kéo. Wow, đẹp chưa? Luôn cái hộp. Cần mới đẹp chưa?
Đây là cái cần đầu đời của mình này, các bạn có thể thấy. Con này thì có khả năng kéo được con cá tối đa được bao nhiêu ký chẳng hạn. Tùy. 10 kg vẫn kéo vô tư. Đây là cái máy câu. Chúng ta sẽ gắn máy vào cần. Giờ chúng ta sẽ luồn dây vào máy. Đây là lần cho dây vào máy đầu tiên. Bây giờ Mr. Bonchom đang chọn một con mồi đầu đời cho mình. Con nào sắp hỏng á em ơi. Dõm dõm thôi. Rồi, con mồi đầu đời. Rất đẹp, lóng lánh. Bây giờ sư phụ Mr. Bonchom sẽ xuống khai đao quả cần mới. Đây. Con cá đầu tiên của cần thủ mới nhập môn. Kéo nó ra khỏi cái bụi. Đấy. Rồi, được rồi, giơ lên. Để tay cầm đi, đừng có để cần như vậy. Nhả dây này, hoàn. Cầm dây, đừng cầm. Cầm đầu dây hả? Ừ. Rồi. Đó, cầm như vậy, cầm chắc là. Đây. Rất tuyệt các bạn ạ. Đây, rồi vào đây. Con cá đầu tiên của khai cần, khá là suôn sẻ đấy. Con cá mới khai chưa cần. Rất cảm ơn sư phụ Mr. Bonchom đã đưa mình vào con nghề câu kéo. Rất là tuyệt vời. Trên một phút sau. Quay trước. Arigatou gozaimasu. Baby, come here baby. Đây đồ anh ta. Đúng rồi. Em sai anh đó hả? Em sai anh chụp hình hả? Vô. Vô. Quay đi, vô. Mời cả nhà nâng ly uống rượu. Về mà cắt tiếng tôi ra, tôi làm anti fan luôn á. Your turn mate. Cơm rất là ngon các bạn. Đây là con vách, còn đây là chiếc đũa. Đâu rồi? Nó đâu rồi? Đây là chiếc đũa và đây là con vách. Má ơi luôn. Oh shit man. Cởi áo ra, coi có tóe áo ở trong không mà biết liền nè, nó Em coi quanh đây anh. Thanh niên đã bị vách cánh vì chung vô bụi. Nó rơi ra ngay đây mà. Cũng có thể nó rơi từ trên trời rơi xuống, nó hút máu ông trời ạ. Đẩy nó rớt từ trong miệng ra. Ủa, vừa bú được cục xương, lấy được bao nhiêu thịt đâu. Các bạn có thể thấy trang tay anh em Đâu rồi? sẹo rất là nhiều, sẹo sợ, máu me rất là nhiều. Vì mùa này mùa mưa mà đi rất là nhiều vách. Đúng rồi, đừng bảo là nó bú xương này qua giờ hôm kia giờ á. Không, bây giờ coi ai có máu lại. Có thể nói là ruồi vàng mũi bạc vách kim cương. Trong chuyến đi này là anh em ai cũng bị hết. Như riêng mình là bây giờ chạy hạch hai bên đùi rồi vì bị cắt rất là nhiều. Sáng nay mà đây, nó sợ bắt dấu chú quá, quá cuối trời. cùng nó phải bỏ